Hello, xin chào mọi người. Và hôm nay mình lại tiếp tục ngồi đây để cùng chia sẻ review về cuốn sách Chiến binh. Thì tháng này mình xin phép được chia sẻ về chương 4 và chương 5 của cuốn sách. Nhưng trước khi chia sẻ về cuốn sách thì mình cũng có đặt ra một câu hỏi như thế này với mọi người. Có bạn nào mà đang gặp trong cái tình trạng một ngày mình list ra rất là nhiều các công việc, phải đến 20 các đầu công việc, nhưng bắt đầu từ 8 giờ sáng đến 5 rưỡi chiều, đến lúc mà nhìn lại thì mình mới hoàn thành được 3-4 đầu một công việc, còn 15-16 đầu một công việc còn lại thì vẫn còn đang nằm đó. Và cứ ngày nọ qua ngày kia, và các đầu một công việc đấy gần như là không được clear, không được clear làm được hết. Vậy thì nếu như mình đang gặp trong những cái tình huống đang nằm trong cái tình trạng như vậy, cái việc xử lý công việc, chưa biết cách xử lý công việc, chưa biết cách sắp xếp công việc để làm sao cho nó hiệu quả, để xử lý các công việc cho nó hoàn thành, thì cuốn sách Chiến binh này chính là một trong những cái phao cứu trợ cho mọi người, để có thể giúp mọi người có thể làm việc hiệu quả hơn, năng suất hơn, có những cái phương pháp để giúp cho mọi người có thể áp dụng trực tiếp vào công việc của mình để làm sao cho nó hiệu quả. Thì mình cùng đi vào tìm hiểu cái nội dung của chương số 4, đó là làm việc có mục tiêu, có giá trị. Thì ở trong cái chương 4 này thì tác giả có hướng dẫn, nói rất là chi tiết, đưa ra các cái ví dụ và phân tích rất là chi tiết về cái phương pháp SMART. Thì không biết là mọi người đã nghe qua về cái phương pháp SMART này chưa? Thì phương pháp SMART này thì nó ở trong cuốn sách, tác giả Mai Xuân Đạt có nêu rất là rõ cái nội dung, ý nghĩa của từng cái chữ cái viết tắt trong như này, và từng bước để mình có thể làm xây dựng mục tiêu có giá trị. Từng bước xây dựng mục tiêu có giá trị cho từng đầu mục công việc của mình, mà mình có thể vận dụng được vào. Về cái mục tiêu SMART này, thì SMART nó sẽ là chữ viết tắt của 5 chữ cái. Thứ nhất đó là specific là cụ thể, tức là cái mục tiêu khi mà đưa ra thì cần phải rõ ràng, không được chung chung mơ hồ. Và khi đó thì mình mới biết là mình đang cần làm gì, mình sẽ phải làm gì, chứ không phải là lúc này không phải là cái sự mơ hồ, không rõ nữa. Cái thứ hai là chữ M, có nghĩa là cái mục tiêu của mình đo lường được. Cái mục tiêu của mình đo lường được bằng một con số cụ thể. Mục tiêu mình đo lường được bằng một con số cụ thể, chứ không phải là một cái kết quả nó không rõ ràng. Thứ ba đó là chữ A có nghĩa là cái mục tiêu của mình đấy có khả thi nhưng có thách thức, tức là mục tiêu phải đủ thách thức để mình luôn cảm thấy hứng thú và hào hứng khi làm việc, mà làm việc mỗi ngày. Cái thứ tư chữ R, có nghĩa là có ý nghĩa và liên quan trực tiếp tới bạn và với tập thể. Thì khi mà mục tiêu của một cá nhân nào đó thì cái cũng sẽ phải nó sẽ có không phải là mục tiêu của một cá nhân riêng, mà cái mục tiêu đó nó sẽ phải mang đến cái giá trị ngoài cái giá trị của bản thân, mà còn có gắn liên kết trực tiếp với cái mục tiêu của đội nhóm, của công ty. Cái thứ tư chữ T, tức là chữ T, tampon, tức là có một cái thời gian cụ thể, để có một thời gian cụ thể, tức là một cái deadline cụ thể để hoàn thành cái mục tiêu đó. Thì về cái phương pháp SMART này thì trong cuốn sách tác giả Mai Xuân Đạt đã chia sẻ rất là cụ thể và chi tiết từng cái đầu mục một, từng cái ví dụ về từng cái đầu mục một của cái phần SMART này. Thì khi mà mình đọc cuốn sách này thì mình có liên hệ thực tế và áp dụng ở trong phòng kế toán của mình với cái phương pháp SMART này. Thì mình có thể đưa ra một cái ví dụ để mọi người có thể dễ hình dung hơn về cái phương pháp SMART này. Thứ nhất là nói về cái phương pháp SMART này thì mình
đang đưa ra một cái ví dụ về cái việc kiểm soát chi phí của một kế toán chi phí. Với cái việc KPI của các sếp đưa ra cho phòng kế toán là phải kiểm soát phải kiểm soát chi phí. Thứ hai nữa là vì cái phần là chi phí của mình phải yêu cầu là 95% là chi phí hợp lý hợp lệ. Vậy thì trong cái phương pháp SMART này thì cái phần cụ thể, cái mục tiêu cụ thể của mình đó là cái việc kiểm soát chi phí. Thứ hai nữa đó là tức là kiểm soát chi phí. Cái thứ hai nữa là yêu cầu về các cái chi phí đấy phải có đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp lệ để có thể đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp lệ. Cái thứ hai là cái phần chữ M, đo lường được, tức là đưa ra một con số cụ thể, đó là 95% chi phí là chi phí hợp lệ có hóa đơn chứng từ đầy đủ, và chỉ 5% là cái chi phí bị loại, là những chi phí không có hóa đơn chứng từ hợp lệ. Phần thứ chữ A là cái phần khả thi có thách thức. Thì cái phần này thì nó sẽ làm nó sẽ là cái phần gần như là phần sự cái đưa ra những yêu cầu, những quy định của phòng kế toán đối với tất cả các phòng ban khác khi mà chuyển bộ chứng từ về cho kế toán thì cần phải yêu cầu phải có đầy đủ các cái hóa đơn chứng từ hợp lệ kẹp đi cùng thì kế toán mới thanh toán. Cái phần thứ tư đó là nó có ý nghĩa và liên quan trực tiếp đến bạn và tập thể. Thì cái phần này khi mà lấy được các hóa đơn chứng từ hợp lệ thì bản thân nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến kết quả kinh doanh của công ty, tức là cái liên quan trực tiếp đến cái phần thuế thu nhập doanh nghiệp mà công ty phải đóng, nó sẽ giảm đi so với việc mà những cái chứng từ hóa đơn, những khoản chi phí mà không hóa đơn hợp lệ thì những khoản chi phí đó nó sẽ bị loại ra khỏi khi mà tính thuế thu nhập doanh nghiệp, và cũng sẽ làm ảnh hưởng đến phần doanh nghiệp. Cái thứ ba đó là có thời gian cụ thể, time bond. Có thời gian cụ thể thì nó sẽ đó là cái mục tiêu đưa ra cho phòng kế toán là cuối tháng, đưa cho phòng kế toán là theo tháng. Và cái phần đo lường này thì có những ví dụ như là cái mục tiêu đưa ra của tháng 6 thì khi mà tập hợp cái hiệu quả đo lường này thì đến ngày mùng 10 tháng 7, tức là tại cái thời điểm lúc đấy khi kế toán đã tập hợp tất cả các hóa đơn chứng từ, đã xử lý xong, quyết toán xong các cái bộ hồ sơ hoàn ứng và lúc đấy đã có đầy đủ các hồ sơ chứng từ, và có thể lúc đấy sẽ có một kết quả để đo lường được những cái phần chi phí hợp lệ là bao nhiêu và chi phí không hợp lệ là bao nhiêu. Đấy là về cái phương pháp SMART. Cái thứ hai nữa là một cái phương pháp mình thấy cũng rất là hay ở trong cuốn sách mà tác giả có chia sẻ về cái phương pháp, đó là phương pháp to-do list. Thay vì hàng ngày mình cứ viết ra đến 20 hay 30 đầu công việc to-do list, thì thay vào đó thì mình sẽ có cái phương pháp to-do list, tức là mình sẽ viết ra những cái đầu mục công việc trọng tâm và sắp xếp thời gian để xử lý các cái đầu mục công việc đó. Và cái việc mà mình quản lý được cái to-do list hiệu quả mỗi ngày của mình thì trong cuốn sách tác giả có hướng dẫn mình cái cách để mình kiểm tra rằng ví dụ một ngày mình sẽ chọn ra 5 đến 6 cái nhiệm vụ ưu tiên nhất mỗi ngày để làm. Cái thứ hai là mình sẽ sắp xếp cái thời gian, gắn cái thời gian cụ thể cho từng cái nhiệm vụ đó. Cái thứ ba đấy là luôn dự phòng 30 đến 40% thời gian cho các cái công việc phát sinh ngoài cái kế hoạch mà mình đưa ra. Cái thứ tư là sẽ dành những cái khoảng thời gian nghỉ ngắn giữa các cái phiên làm việc để duy trì cái năng lượng làm việc suốt ngày. Cái thứ năm tức là tránh đa nhiệm, tức là mỗi khoảng thời gian chỉ làm một việc duy nhất
tránh cùng một lúc xử lý nhiều việc có thể không hiệu quả. Ví dụ như thay vì buổi sáng là cái lúc mà mình có nhiều năng lượng nhất, thì tại thời điểm đấy thì có thể mình sắp xếp làm những công việc liên quan cái việc về số liệu. Cái việc về số liệu nó cần sự tập trung, việc check số liệu ấy. Còn sau khoảng thời gian đấy, giả sử như tầm chiều chẳng hạn, thì cái về tầm chiều tối có thể lúc năng lượng của mình nó đã bị giảm hơn rồi, thì mình có thể sắp xếp thay vì mình làm công việc về check số liệu thì mình sẽ sắp xếp là mình, ví dụ mình check mail chẳng hạn, hay là mình phản hồi các cái thông tin nhắn, hay là mình xử lý các cái công việc khác mà nó đòi hỏi sự tập trung nó ít hơn. Về nội dung của chương số 5 thì tác giả đang đưa ra một cái ví dụ về như kiểu một trận bóng. Thì theo mình nghĩ là, theo mình hiểu là trong một công ty nó cũng giống như là mọi người trong một công ty nó cũng đang giống như mọi người đang chơi trong một cái trận bóng, và cái việc đầu ra của người này thì chính là cái đầu vào của người kia, và một đường truyền hỏng sẽ làm ảnh hưởng rất là nhiều, sẽ làm ảnh hưởng đến cả một cái kết quả, và làm ảnh hưởng đến cả một, tức là ảnh hưởng đến kết quả và khó có thể ghi được cái bàn thắng. Thì cái việc mà mình xây một cái đội hình và có sự giao tiếp phối hợp ở trong đó là một điều cũng rất là quan trọng. Và trong này thì trong cuốn sách này thì gần như chương 5 này gần như là các tác giả viết đặt ra những cái câu hỏi, và để cho chính bản thân người đọc là người để trả lời các những câu hỏi đó, để rút ra được những cái phần kinh nghiệm, và có những cái phần checklist, phần thực hành của từng đầu mục, các cái đầu mục quan trọng của cái nội dung của cái phần chương 5. Ví dụ như là phần đưa ra những cái bài tập về checklist, đóng góp vào những cái mục tiêu chung của mình như thế nào, hay là checklist về cái việc mà đánh giá cái sự phù hợp của mình với cái văn hóa của tổ chức là ra sao, rồi đánh giá các cái kỹ năng giao tiếp hiệu quả giữa các phòng ban, giữa các bộ phận, và checklist làm việc hiệu quả với sếp. Thì hiệu quả với sếp, khi đặt ra câu hỏi là khi nào thì nên hỏi sếp, khi nào thì nên tự quyết định, khi nào thì nên giữ vững, và khi nào thì nên buông xuôi. Thì cái phần này nó gần như là những cái phần bài tập mọi người lên đọc, và bản thân mình cũng sẽ phải tự đọc và trả lời những câu hỏi này để rút ra được những kinh nghiệm bài học. Thì vừa rồi thì mình cũng có chia sẻ nhanh về nội dung của cuốn sách. Thì khi mà đọc chương 4, chương 5 của cuốn sách này thì bản thân mình có rút được 3 cái key chính. Thứ nhất, đó là học về cái phương pháp SMART, phương pháp xây dựng mục tiêu, thiết lập mục tiêu SMART. Cái thứ hai nữa là cái phương pháp Today Need, checklist công việc, list các cái công việc hiệu quả hàng ngày. Thứ ba đó là học về cái cách làm việc của đội nhóm, cũng như là một số cái kỹ năng giao tiếp trong các phòng, giao tiếp với các phòng ban, hay giao tiếp với sếp. Cũng rất hy vọng rằng là mọi người hãy cùng nhau tìm hiểu và đọc cuốn sách này. Mỗi một bản thân mỗi người cũng sẽ rút được những kinh nghiệm riêng cho mình. Mình xin hết.